gì buồn hắt buồn hiu vậy anh hai? Mấy nay mày không hay tin gì hết trơn hả? Hay tin gì đâu, tôi đi chơi với ghệ cả tuần nay mà. Ở nhà tao với chị hai mày cự lộn. Rồi tới nữa. Thề á, ba không nói chuyện với tao một tuần. Trời ơi, cơ hội tới anh hai ơi. Thường ngày bả chửi ông hoài, giờ bả hề không nói chuyện với ông Tần, ông vui mới đúng chứ anh hai. Bữa nay đó là đủ một tuần rồi. Quá trời khốn nạn rồi. Anh! Vậy em? Anh coi nè, coi có vô lý không? Cái gì vô lý? Mới câu trên mạng nước ngoài nè. Người ta đổi một con vợ để lấy một con ngựa. Thấy tức không? Cái con ngựa mà làm như gì vậy đó. Em coi em tức mà em cờ mơ anh chửi nãy giờ luôn á. Coi mà tức giùm luôn. Gặp anh có làm gì không? Không. Ít ra đổi con vợ phải lấy được chiếc xe hơi. Tức càng thêm tức thiệt chứ. Tôi dặn ông thêm một tuần nữa cho ông biết mặt. Quá đã, bà nghĩ nói chuyện với tao một tuần nữa mày ơi.